Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Trong thời đại ngày nay, chúng ta thường cảm thấy bất ngờ và ấn tượng trước sự phát triển của nền kỹ thuật công nghệ. Tuy nhiên, nếu nhìn lại hơn 2.000 năm trước, sẽ không khó để tìm thấy các kỳ công cơ khí và sản phẩm kỹ thuật tuyệt vời đi trước thời đại rất xa. Nhiều trong số đó cho đến nay vẫn mang trong mình những bí ẩn chưa có lời giải đáp. Thế nên chúng ta vẫn thường cho rằng những vũ khí và vật liệu cổ đại đó dường như có nguồn gốc từ trái đất. Vậy liệu rằng những sản phẩm đó do con người tạo ra hay may mắn được thừa hưởng từ một nền văn minh bí ẩn nào đó, tỷ như người ngoài hành tinh chẳng hạn? Thôi thì trước khi xác định nó thuộc về ai, chúng ta hãy cùng khám phá những vũ khí khủng nhất người ngoài hành tinh bỏ quên trên trái đất. Sáu, vũ khí tia nhiệt của Archimedes. Súng bắn tia laser là một thứ vũ khí xuất hiện trong nhiều phim viễn tưởng. Điều thú vị là cách đây 2.000 năm, người Hy Lạp cổ từng sử dụng một loại vũ khí tương tự. Đó là vũ khí tia nhiệt. Ngược dòng thời gian, các sử gia của Hy Lạp và La Mã cổ đại đã ghi chép lại rằng trong các cuộc bao vây thành Syracuse trong chiến tranh Punic II năm 213 trước công nguyên, nhà bác học Hy Lạp Archimedes đã phát minh ra một loại vũ khí có thể đốt cháy chiến thuyền đối thủ bằng ánh mặt trời. Theo mô tả, vũ khí này gồm một chiếc gương lớn có khả năng hội tụ và phản xạ ánh sáng vào các tàu thuyền nằm trong phạm vi gần, khiến chúng bốc cháy. Sử sách ghi chép là vậy, thế nhưng cho đến nay, vũ khí tia nhiệt của Archimedes vẫn gây ra nhiều tranh cãi trong giới khoa học. Nhiều người cho rằng vũ khí này rất khó có thể áp dụng trong thực tế. Nhiều thí nghiệm đã được tiến hành để kiểm chứng tính chân thật của vũ khí tia nhiệt của Archimedes. Đáng chú ý là thử nghiệm năm 1973 của các kỹ sư Hy Lạp, khi họ đốt cháy thành công một con tàu giả ở cự ly khoảng 50 m chỉ trong vài giây. Dù vậy, khả năng thực chiến của vũ khí tia nhiệt cho đến nay vẫn là ẩn số, vì có quá ít tư liệu còn được lưu lại để hậu thế biết tương tận về các hoạt động của vũ khí này. 5. Cỗ máy Antikythera. Hy Lạp cổ đại luôn là vùng đất chứa đựng những điều kỳ bí mà cho đến ngày nay, khi loài người đang bước vào giai đoạn chinh phục sao Hỏa, nhưng vẫn chưa thể nào hiểu hết được. Năm 1902, thế giới xôn xao khi các nhà khảo cổ thông báo tìm thấy cỗ máy tính thiên văn Antikythera hoen rỉ nằm bên trong xác con tàu đắm ngoài khơi của đảo Antikythera, phía nam Hy Lạp. Nguồn gốc của chiếc máy này vẫn chưa được xác định một cách chính xác. Tuy nhiên, một số chuyên gia tin rằng nó đã được tạo ra bởi một trong những người Pergamon ở thành phố Corinthos, Hy Lạp cổ. Antikythera được xem là một siêu máy tính thiên văn của thế giới cổ đại, thể hiện một trình độ khoa học kỹ thuật bậc thầy của người Hy Lạp cổ. Các chuyên gia vô cùng bất ngờ khi phát hiện Antikythera có 30 bánh răng ăn khớp với nhau. Cỗ máy này có nhiều bộ phận phức tạp và tinh xảo. Đặc biệt là nó có thể dự đoán vị trí chính xác của mặt trời và mặt trăng trong hàng thập kỷ và tính toán khoảng cách giữa mặt trăng và trái đất. Cỗ máy này cũng là một bộ lịch 365 ngày và tính được cả năm nhuận cứ 4 năm. Nó còn là một niên giám về các vì sao. Chính vì sự kỳ diệu đến khó tin này mà một số người cho rằng đứng sau thành tựu vượt bậc của người Hy Lạp đối với Antikythera có bóng dáng của người ngoài hành tinh. Còn các bạn nghĩ sao? Bốn. Súng phun lửa Byzantine. Tiếp tục chuyến du hành ở xứ sở của những vị thần, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về loại vũ khí hóa học được xem là đầu tiên của nhân loại. Nó còn có tên gọi là súng phun lửa Byzantine. Nói tới súng phun lửa, chắc nhiều bạn sẽ nhớ tới khẩu súng được cho là tàn bạo nhất của quân đội Mỹ đã dùng trong Thế chiến thứ hai và cả ở chiến trường Việt Nam. Thế nhưng nó vẫn không là gì so với súng phun lửa thời cổ đại. Ngọn lửa Hy Lạp hay lửa biển là một trong những vũ khí nổi tiếng của quân đội đế chế Byzantine. Nó được sử dụng trong các trận thủy chiến trên biển. Thành phần nguyên liệu tạo ra ngọn lửa Hy Lạp được bảo vệ rất nghiêm ngặt. Rất ít người có thể tiếp cận việc sản xuất loại vũ khí có tính sát thương cao này. Chính vì vậy, trải qua hàng trăm năm, những thông tin về bí mật công thức tạo ra loại vũ khí này bị mai một và thất truyền. Nên cho đến nay, người ta vẫn chưa tìm ra công thức của nó. Thậm chí các chuyên gia, nhà khoa học tích cực thực hiện các nghiên cứu nhằm tìm ra thành phần của thứ vũ khí hóa học của đế chế Byzantine thời xưa, tuy nhiên vẫn chưa thành công. Thứ vũ khí này là một loại chất lỏng. Người ta đổ nó vào những chiếc bình, rồi dùng máy bắn đá ném vào tàu địch hoặc dùng vòi để phun, nó tự bốc cháy. Điều đáng chú ý là lửa vẫn cháy khi ở trong nước, và việc đổ nước vào đám cháy chỉ làm cho nó càng lan rộng, theo kiểu đổ thêm dầu vào lửa. Theo đánh giá của các nhà sử học, đây chính là tiền thân của bom napalm ngày nay. Thế nhưng mọi thứ vẫn chưa được chứng minh một cách rõ ràng. 3. Hỏa tiễn Wacha.
rời khỏi đất nước Hy Lạp để đến với Triều Tiên, quốc gia được đánh giá là bí ẩn nhất thế giới và sở hữu máy phóng rocket thời cổ đại. Loại vũ khí này chính là cơn ác mộng của samurai Nhật trong thế kỷ 15. Siêu hỏa tiễn này có tên Wacha, được phát triển bởi hai nhà phát minh Jido và Chohae-san của triều đình Joseon vào cuối thế kỷ 14. Wacha là một loại máy thô sơ, có thể bắn nhiều tên một lúc. Nó có 2 bánh xe và tấm bảng lên đạn với các lỗ. Mỗi lỗ sẽ được dùng để phóng các Shinjijon, tạm dịch là những mũi tên máy thần kỳ. Những mũi tên này được đẩy bởi thuốc súng ở phía đuôi. Phiên bản đầu tiên bắn được 100 mũi tên mỗi lần phóng, nhưng sau đó lại được cải thiện để bắn 200 mũi tên cùng lúc. Điều đáng sợ của loại vũ khí này là dàn hỏa tiễn Wacha có khả năng xuyên thủng mọi loại giá bảo vệ tốt nhất trong thế kỷ 15. Để trở thành cơn ác mộng với cướp biển và các đội quân samurai của Nhật, trong thập kỷ 1590, bán đảo Triều Tiên bị quân Toyotomi Hideyoshi của Nhật xâm lược. Trận Henju ngày 12 tháng 2 năm 1593 là một trong những chiến thắng vĩ đại nhất của người Triều Tiên trong chiến tranh Im Jin. Theo sử chép, trong trận này 3.000 lính Triều Tiên đã bảo vệ thành công một pháo đài trước sự tấn công của 30.000 quân Nhật. Bất chấp sự chênh lệch về quân số, người Triều Tiên vẫn giành thắng lợi nhờ sử dụng khoảng 40 chiếc Wacha. Nếu đem nỏ thần kim quy của Việt Nam thi thố với Wacha, các bạn nghĩ rằng phần thắng sẽ nghiêng về bên nào? Hai, bê tông La Mã. Từ lâu, đế chế La Mã đã không còn tồn tại, nhưng các công trình kiến trúc họ để lại vẫn sừng sững với thời gian nhờ các khối bê tông La Mã thuộc loại bền chắc nhất thế giới. Thứ vật liệu xây dựng này của La Mã cổ đại từ lâu đã thách đố các nhà khoa học. Bạn có thể đặt ra nghi vấn cho mình, phải chăng đây là thứ vật liệu mà người ngoài hành tinh bỏ lại? Phải góp tay vào xây dựng vào các công trình này, bởi con người hiện nay không thể tìm thấy bất kỳ đâu trên trái đất thứ vật liệu xây dựng đặc biệt này. Có lẽ kỹ thuật xây dựng của người dân thành Rome là một trong những lý do khiến thành phố này trở thành nơi tiên tiến bậc nhất ở châu Âu. Đúng như Marx đã viết, không có Hy Lạp và La Mã cổ đại, sẽ không có châu Âu hiện tại. Lấy việc sử dụng bê tông làm ví dụ điển hình, các công trình được làm từ bê tông hiện nay dự kiến chỉ có thể tồn tại khoảng 100 đến 200 năm. Tuy nhiên, các công trình bê tông của người La Mã cổ đại vẫn duy trì được cấu trúc toàn vẹn sau cả 2.000 năm. Cùng nhìn lại những công trình trường tồn với thời gian của người La Mã như đấu trường Collis, đền Parthenon, cầu dẫn nước Pont du Gard. Không thể phủ nhận vai trò của bê tông La Mã trong việc tạo nên sự vĩ đại của các công trình ấy. Và chúng ta phải thừa nhận rằng La Mã đã từng là một trung tâm kiến trúc hấp dẫn lớn nhất của thời cổ đại. Chính vì vậy mà về cả nghĩa đen lẫn nghĩa bóng đã có câu châm ngôn, mọi con đường đều dẫn đến thành Rome. Một, Bada Battery. Có vẻ như vùng Lưỡng Hà là nơi đầu tiên biết cách làm ra điện, rất lâu trước khi điện được tìm thấy. Vào những năm 1930, một vật thể nhân tạo bí ẩn đã được phát hiện trong một cuộc khai quật khảo cổ được thực hiện không xa so với thủ đô Baghdad. Vật thể này được gọi là pin Baghdad với hình dạng giống một chiếc vải, cao khoảng 13 cm và có một thanh sắt bị ăn mòn nhô ra từ miệng vải. Người ta cũng tìm thấy một chiếc ống hình trụ bằng đồng bên trong vải và một thanh sắt được luồn vào ống hình trụ này. Qua quá trình kiểm tra, các chuyên gia nhận định đây là một cục pin cổ đại, có khả năng tạo ra dòng điện khoảng 1V. Điều này cho thấy công nghệ tạo ra điện năng đã có từ hàng nghìn năm trước, trong khi chúng ta nghĩ rằng chỉ có người hiện đại mới đủ công nghệ chế tạo pin. Thế nhưng cũng không loại trừ một thế lực siêu nhiên nào đó đã quên đem nó theo khi rời khỏi trái đất, bởi vẫn có nhiều người hoài nghi về sự xuất hiện của pin Baghdad do hiện tượng tự nhiên. Tuy vậy, pin Baghdad rõ ràng là đồ vật do con người tạo ra và có khả năng sản sinh ra điện. Tất nhiên, mục đích sử dụng thật sự của chúng ở 2.000 năm trước vẫn còn là điều bí ẩn đối với nhân loại ngày nay. Các bạn có thắc mắc tại sao họ lại sản xuất pin? Nếu như vậy thì tại sao phương pháp này lại bị bỏ quên trong một thời gian dài và cũng không hề có bất cứ bằng chứng nào về sự tồn tại của nó ở các vùng lân cận? Thôi thì những thắc mắc của các bạn khi nào các nhà khoa học có lời giải đáp thì chúng tôi sẽ chuyển đến các bạn sau. Còn bây giờ, bạn cho rằng đồ vật nào được người ngoài hành tinh bỏ lại trên trái đất? Hãy comment bên dưới cho mọi người biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.